Thôi, ta vào lệnh điều kiện. Điều kiện có 3 cái dạng: 1, 2, 3. 1 là lệnh if không thôi, 2 là lệnh if kết hợp với else, 3 là if, else if và else. Ta khảo sát ví dụ 1. Bây giờ ta nhập vào một số nguyên y input. Xét cái điều kiện sau: nếu y lớn hơn bằng 18, 2 chấm ha. Rồi ta in vào trưởng thành. Rồi bây giờ chạy thử F5. Ví dụ ta nhập là 20, xuất bạn đã trưởng thành. Nhưng nếu ta nhập vào 10 dưới 20, dưới 18, nó không xuất. Ta lưu ý vì ở đây có dấu bằng, vậy khi 18 nó cũng là trưởng thành ha, trên 18 là trưởng thành, ví dụ vậy đó. Ta in này. Bây giờ ta muốn thêm một cú. Đây là cú pháp lệnh một lệnh, nhưng nếu ta có nhiều lệnh thì ta phải viết cái này. Nếu có nhiều lệnh ta viết này: nếu y lớn bằng 18 thì ta xuống này ta in này. Đó, bạn đã trưởng thành. Rồi xuống này ta viết thêm: bạn có quyền đi bầu cử. Bây giờ ta khóa cái lệnh này nha. Đó, cái coi của chủ có 2 lệnh ta phải xuất này. Ví dụ đó, ta nhập vào 20, nó thực hiện 2 lệnh: bạn đã trưởng thành, bạn có quyền đi bầu cử. Một cái khối lệnh nó nằm trong này. Ta lưu ý nếu ta viết cái này nữa này, bây giờ ta chạy, nếu mà ta nhập là 10 nó không xuất gì hết ha, nó không xuất. 2 cái lệnh này nó tùy thuộc điều kiện này. Nếu ta viết mà viết ra đây thì có nghĩa rằng là cái lệnh bạn đã trưởng thành thuộc điều kiện này, còn lệnh này không thuộc. Thì khi bạn lưu ý ta nhập vào 20 nó vẫn xuất đầy đủ 2 lệnh: bạn đã trưởng thành, bạn có quyền đi bầu cử. Nhưng nếu ta nhập vào 10 thì chỉ có cái lệnh này xuất thôi, nó bị sai ở chỗ 10 đây đó, nó không xuất bạn có bầu cử, nó không xuất lệnh này mà nó xuất này. Có nghĩa rằng là cái lệnh này nó phụ thuộc là sau khi nó thực hiện nó kiểm tra như vậy, không thỏa nó xuống dưới này, hết điều kiện 18 nó xuất này. Vậy cú pháp này mới đúng là ta phải viết vậy. Đó là cái thứ nhất. Bây giờ cái cú pháp 2 thì như thế nào? Đấy, lệnh if 1, ta ghi chú lệnh if else. Rồi bây giờ ta cũng nhập cái này. Cú pháp lệnh if else 2. Bây giờ sau này không biết chia được. Khóa luôn. Sorry. Rồi lệnh if else 2. Nếu y lớn bằng 18, ta phải có dấu 2 chấm. Nên tốt nhất ta ghi này: print bạn trưởng thành. Thì ngoài cái lệnh mà if else đây ta ghi đây: nếu y nhỏ thua 18, ta số hàng bạn chưa trưởng thành. 2 lệnh riêng biệt. Ví dụ 20 bạn đã trưởng thành, nếu là 10 thì bạn chưa trưởng thành. Ta lưu ý nếu ta bỏ này là báo sau mỗi cái câu lệnh điều kiện nó phải có cái dấu 2 chấm, không nó báo lỗi. Ở đây ta có 2 cái trường hợp lớn bằng 18 và ngược lại nhé. Ta có thể dùng cú pháp thứ hai, đó là gì? Else, phải cùng có 2 chấm là bạn chưa trưởng thành. Ví dụ 20 bạn đã trưởng thành, 10 bạn chưa trưởng thành. Đó là lệnh if kết hợp với else. Tương tự
Nếu bạn có quyền bầu cử thì ta ghi chỗ này. Bạn có thể đi bầu cử. 20 ha, nó xuất cái lệnh này 2 lệnh. Còn nếu mà ta nhập 10, nó chỉ xuất 1 lệnh. Ta lưu ý lúc này nếu ta viết ra đây thì có nghĩa rằng ta ngắt cái lệnh if lớn 18. Vậy thì khi ngắt if lớn 18, lệnh này độc lập, vậy thì cái else này nó báo lỗi, nó không hiểu else là của cái nào. Khi ta dùng else thì phải có cái if đi kèm. Ta lưu ý cái đó. Bạn chưa trưởng thành, bây giờ đó ta lại xuống này tiếp. Bạn chưa được đi bầu cử. Ta phải lưu nó thành một cái khối, có một cái khối. Và lưu ý ở đây khi ta chạy cái này nó vẫn chạy nhưng nó sẽ sai ý nghĩa đây. Ví dụ nếu ta nhập mà dưới 10 thì ta thấy nó vẫn đúng là nó xuất 2 cái này, nhưng nếu ta nhập vào lớp 18 thì nó lại xuất 3 cái đó, nó xuất 3 lệnh đó. Như vậy ta xuất 2 lệnh này thì cái lệnh này không thuộc gì hết if viết else rồi, ta phải viết ra ngoài này, nó bị sai đó. Ta phải viết thêm một cái khối, nó mà 2 cái khối, có nghĩa là 2 cái lệnh này tùy thuộc vào điều kiện này, 2 lệnh này tùy thuộc vào lệnh này. Rồi bây giờ ta đi vào cú pháp 3 là nhiều else như thế nào. Vậy thì bây giờ ta xếp cái này, giả sử bây giờ ta nhập cái y. Bây giờ nếu ta có 3 cái trường hợp x dương âm và y dương âm và bằng 0 thì trường hợp thứ nhất y lớn hơn 0, ta xuất này print y số dương. Ở đây ta ngược lại else, ta ngược lại ta còn 2 trường hợp, đó là y âm và y bằng 0 thì ta có thể viết này else, nhưng viết cái này ta phải kết hợp là if. Muốn phân ra nữa ta if nữa là y nhỏ thua 0 2 chấm y số âm. Và trường hợp cuối cùng nhớ else y là số 0. Rồi ta khảo sát thử. Ví dụ số 4 y dương trừ 3 y âm 0 y là 0. Ta lưu ý đó 3 cái trường hợp này. Thế một cái bài tập ta có thể làm bằng cái này, đó là ví dụ một cái bài tập cho là cái này. Ta có thể thử là bài tập này, đó là khi nhập vào 1 tuổi, nhập 1 tuổi đó, từ 0 đến 6 thì ta nói là nhập gì? Mẫu giáo. Và từ 7 đến 11 học cấp 1. Và từ 12 đến 14 học cấp, cái này đến 10 học cấp 2. Và từ 15 16 17 đây 12 đến 15 cấp 2, cái này là 11. Và 16 cho đến 18 thì cấp 3. Nếu mà ta phải làm cái này thì ta xét đây, nếu ví dụ ta nhập vào một cái tuổi y nào đó, cái tuổi y nào đó thì ta xét đây, đúng không? Nếu y lớn hơn y mà nhỏ thua 7 đó thì đây là cấp 1, đây mẫu giáo nè, đó. Còn ngược lại ta muốn phân nữa, ta nếu tiếp y nhỏ thua 11, nhỏ thua 12 thì đây là lúc này ta học cấp 1. Và ta muốn phân nữa, ta còn là 2 cái cấp 2 và cấp 3 thì ta else tiếp, else if tiếp y nhỏ thua 15 bằng 15. Đây là cấp 2 bằng luôn. Và cái trường hợp cuối, đúng không? Else if tiếp y nhỏ thua bằng 18, ví dụ vậy. Thì đây là gì? Cấp 3. Và cái trường hợp cuối cùng
eo. Đấy là trường hợp cuối cùng ta học đã đại học hãy đi làm, đúng không? Ha, nó là ví dụ vậy. Rồi, bài học đến đây là hết. Ta lưu ý nó những cái cú pháp. Câu điều kiện, câu điều 1 nè. If không thôi ta làm một lệnh, hoặc là tốt nhất ta nên viết xuống hàng là an toàn. Kết hợp nhiều lệnh. Lệnh 2 là if kết hợp else. Thứ 3 là gì? If kết hợp với else if, ví dụ cái else if này. Ok, thank you.